ở đây là mình xài tôm càng xanh hả bạn? Đắt nhất mắc nhất thì bạn mới nhập về bán ha. Wow. Cái này là tôm 100.000 là đủ thứ, cũng không gọi là đồ biển nhiều. Bảy con gái Cái đồ ăn không mà bảy ơi. Cô đúng là người ta mua bản quyền của bảy là mấy trăm triệu, bảy không nấu mà nói là ta không nói là ra giá, nhưng ta nói bao nhiêu cũng được. Dạ. Về Sài Gòn người ta sẽ bán, nhưng mà dứt khoát không để cho người khác, bảy không chịu. Nó channel của bảy luôn. Rồi, Đầy cái tô luôn rồi Bảy ơi, không còn chỗ để nhét luôn. Wow, quá Đồ đó trời. là xứng đáng 200 á. để chế xong bột rồi cho con. phải cho ra ngoài nó pha chế thì một cái nó mới ngon. Nhưng mà hồi xưa Bảy tìm ra cái công thức này á, nó mất nhiều thời gian không Bảy? Có thể là cầu mười mấy 20 năm á, nó mới thành phẩm. Là vì không kết cấu và đâu ai dạy, mình tự chế rồi nó sẽ cho cái món đồ nào nó ngon. Khi tới ngon rồi là mình dừng lại không vô nữa. Vậy là mất hơn 10 năm. Nói là nó kéo dài lắm, ăn nhiều lợi lắm. Giờ ta ăn 300, 400, 500, 600 mình cũng nhất định là sẽ bán được. Hi, xin chào cả nhà, lại là Trinh đây. Rất vui được gặp lại cả nhà trong kênh Trinh Vlog nha. Hiện tại là Trinh đang ở chỗ quán hủ tiếu hải sản của Bảy Vững nha. Hôm nay là Trinh đến đây để Trinh thưởng thức thử cái món hủ tiếu hải sản, nhưng mà ăn kèm với lại rau nhút nha cả nhà, theo chân Trinh nha. Dạ có. Dạ khách mua về ạ? Dạ. Cái này là bán tô đặc biệt hay sao cô? Tại vì nước có tôm nó là gì rồi, vừa hàng 500 rồi. Dạ. 200, 100, Dạ. cái bán cứ lên giá. Dạ. Vừa khác bao nhiêu phải bỏ cái nhiêu, còn ta vô loại 50 mình có bán. Dạ. Bán cứ lên giá. Bảy ơi, bảy bán ở đây lâu năm chưa? 50 mấy năm rồi hả? Xong là cái này bảy tự chế. Để thích cái món lẩu. Dạ. Rồi cái sự kết hợp của nhiều người là thợ nấu ăn của bảy không. Dạ. Quán mấy cái nhà hàng ta khách người ta cũng hay ăn lắm, là những người chủ á, người ta hay lại ăn lắm. Rồi mấy chồi nói chuyện với nhau, nó tôi thích món này thì người ta nói chứ mình kết vô nó sẽ thành phẩm, là mấy chục năm sau thì mới thành phẩm, là nó ra là cũng lẩu Thái chua cay, nhưng mà nó là hai bên miền Nam và Thái, chứ nếu đúng là của Thái không có ai tốt. Mà khi bảy nấu là phải lấy cả vỏ tôm bảy nấu mới làm màu, chứ phải không pha màu. Còn khi con pha màu tôi bỏ hột điều, phải không pha màu. Một ngày phải lột cái chục ký lô tôm hoặc mấy ký là phải cho vỏ vô hết, là nước cái vỏ tôm nó ra cái màu ngà đó, là ăn là không có sợ bị bệnh gì cả. Dạ. Là nguyên chất của mình luôn vậy đó. Nhưng mà cái hải sản này á, thì thường nó hay có mùi á Bảy. Thì cái khâu mà Bảy giữ gìn cái hải sản để mà tươi sống kiểu cho khách ăn á, thì có khó khăn nhiều không Bảy? Nó không khó, nhưng mà giống như cái sự nấu của mình đó, không biết sao mình kết hợp mà nó thành phẩm mà nó lại không nghe hôi, con ăn cũng không nghe tanh nữa. Còn của người ta nó sẽ bốc hơi, còn này nó chỉ nghe mùi mực và tôm thôi chứ nó không có hôi. Dạ. Ra mà không biết sao, nhưng mà kết hợp với nhiều món rồi phải không nói ra được là gì. Cái công thức gia truyền. Dạ. Tại vì cái này là bí quyết của bảy riêng, nó đặc biệt cho bảy. Nó đúng là người ta mua bản quyền của bảy là mấy trăm triệu, bảy không nấu mà nói là ta không nói là ra giá, nhưng ta nói bao nhiêu cũng được. Về Sài Gòn người ta sẽ bán, nhưng mà dứt khoát không để cho người khác, bảy không chịu. Dạ. Bảy nói là không có bán bản quyền, tại vì bảy nói là sự sống của bảy sẽ đeo nó suốt đời. Rồi sau này có ai truyền nghề cho Bảy? Gần như không ai đứng nổi đâu. Tại vì cái pha chế của bảy nó cũng khó lắm. Dạ. Bên đây là nước cơm và nước không, hai bên phải kết hợp. Dạ. Bao lao làm sao mà khi con múc cái này đã kia nó đều nhau. Còn hỏi cần phải niêm, nhưng mà nó phải vừa. Rất như sự lâu năm của mình là nó sẽ kết cấu nó thành vậy thôi, chứ con cũng không có cân đong đo đếm gì nhiều đó. Dạ. Cái đó là do mình, còn cái chuyện mua bán thì nó khác, người ta ăn nhiều lợi lắm. Giờ người ta ăn 300, 400, 500, 600 mình cũng nhất định là sẽ bán được. Tại vì ví dụ một cái giờ trường 150, một con tôm là 100, một con mực này là 200 mấy, mà sẽ phải chọn là ăn hết. Mình sẽ tính tiền trước khi ăn, khỏi gây lộn. Nên coi như ở đây mới bán 400, 500 bình thường đâu cãi gì. Nhưng mà bạn nào mà cãi gì họ sẽ tiền cho nó một định dương nữa. Dạ. Cái rau ăn kèm là rau nhút hả Bảy? Rau nhút với nó đúng, rau nhút, rau má, xô đũa, tay tượng đều ăn được cái món này. Nhưng mà hai cái này là nó hợp lệ nhất. Còn mấy cái kia là có nhiều người không biết ăn. Lạ hen, hồi xưa giờ mới bán trong chợ là phải bán đủ món, bây giờ đây là rau nhiều quá không phải bỏ bớt. Dạ, ý là xưa giờ lần đầu tiên mà con nghe ăn với lại rau nhút luôn á. Đúng rồi, hôm nay có. Nghe là mình về có chú xin lên. Sư đem về cho chú. Múc bịch nước lèo chứ múc luôn đi. Ở đây con thấy cái nước lèo này nó màu nó rất là đậm, thì là do nấu với vỏ tôm với lại tôm với lẩu tươi.
Dạ. Không có những vị mắm là vì mắm của Châu Đốc đó. Nhưng mà nó cũng có một hai bụi trên đó để cho nó nhả gì bên đây và kia bên Thái, ví dụ nó nấu về chua cay, ngậy, béo, cay, mỡ nhiều lắm. Còn cái này là qua bên Việt Nam mình nó sẽ không béo mà nó giống như là mắm, cái lửa này lửa kia chiên không nghe mùi mắm nhưng mà ăn không nghe mắm vậy đó. Ở đây cái khách mà ăn cái tôm trăm mấy 200 nhiều không bạn? Nhiều, nó bán trăm nhiều lắm. Cái lúc lại đây nó ăn trăm nhiều, nhưng mà sau khi dịch với lại mà ngăn khó khăn người ta đã giảm cái con mua chứ nhà trước có ghẹ nhiều 600.000 ký, 2 con là ta con 300 với con bực thì thấy 500. Nhưng mà người khác thì người ta không chịu là phải nói người ta ăn nhiêu, là đừng nói ra là giờ người ta quyết định ta ăn nhiêu ta ăn. Ví dụ đi tô sao thấy nhiều quá thì đó là mấy trăm. Tô bình thường là giá 50 hả bạn? 50, 70 trăm cách vô mình cứ nói. Dạ, còn tô đặc biệt là bao nhiêu ạ? Thì cái đặc biệt của vậy cũng không nói được là đặc biệt, nhưng mà mình nói đặc biệt là 100 thôi. Chứ lúc ví dụ con tôm bự thấy chừng á, ủa sao không bỏ tôi, nó không có tôm đó, ví dụ 500 tại sao bán 200 là một con với cành một. Nó cũng như nhầm bữa chợ vậy, con mua đồ có bữa cao bữa thấp, bữa ngon bữa dở vậy đó. Nhưng mà mình quyết định đồ của mình là phải tươi sống và phải ngon. Dạ. Đó là ra coi như là phải vậy đó. Theo như Đồ biển là cô Bảy là mối Bảy nó biết ý, nó sẽ bỏ cho Bảy là như vậy, nó không có thay đổi. Còn Mình muốn mua đồ khác là phải mua. Tại vì sáng giờ nó bán hết rồi chứ thôi, còn là nó nhiều lắm. Bán lên rồi bắt đầu lấy cái khác. dạ. Hết rồi lấy cái khác, rồi phải là trong bên. Coi như là bỏ mối hàng ngày đúng không bạn? Bỏ món hàng ngày, ví dụ ngày buổi sáng nó lấy cái chục ký vậy đó. Để mà giống như là Ở nhà thấy không? Này là bạch tuộc nè, to lắm ngày xưa nha. là có bán rẻ. Với lại mực, cua biển luôn. với tôm đúng không cả nhà? Có nghêu nữa nè. Khó khăn như là cái lớp Nó của có chả cái nữa. mà kinh doanh về đất đó, người ta không toàn phải nữa, người ta không phải nữa đó, không giảm nhiều lắm. Tại vì nó vô một vàng có thể 1 triệu bạc, rồi ví dụ mua rồi thường thôi, rồi nó kêu ghẹ rồi thì một con có thể 200-300 tùy con mua. Cái đó cũng như cái đồ biển mà không nói trước được là cái ngon và cái dở. Thì trên bất động sản Đó. Còn cái chuyện bán là cô Bảy vẫn giữ giá là 150, 70 bạn có lên cái gì đó. Vậy dù cho người ta dễ ăn, ví dụ con ăn 50 để giảm một chút, ăn 70 để cho thêm chút vậy đó. Còn cái tôm thì đã nói với khách là ví dụ có 2 tôm bự, nhưng mà có nhiều khi hết rồi, còn con cuối cùng ví dụ 200 bởi vẫn bán 100 thì hết rồi của mình. hồi xưa là quán quen của giới bất động sản đó. Giờ bất động sản bất động luôn. Bất động cho nên mà phải có về mất mối. Cũng ăn đơn giản lắm, có khi ăn tôm 200-300 nhưng mà sẽ lấy giờ trường, nó không có gọi là nó không có lấy là thí dụ là giờ trường là cái này tới mấy trăm ngàn ký lần, nó nhỏ đó. Cái này là cái đó là giờ trường. sáng là nhiều lắm, bán hết rồi, còn con cây à. Ăn y dịch thủ hả? Dạ, để cô đi nha bạn. Phải bên Long An mới bán cỡ 3 mấy năm, phải về đây là 10 mấy 17 18 năm nữa đó. Bên Long An mà bán giống như cái sạp mà, tại vì mình đâu có được chỗ ngồi rộng như giờ đâu, bán ai cũng như ai bằng nhau, nhưng mà phải bán hải sản. Người ta cũng không có bán giống vải đường nữa, người ta chỉ bán vậy thôi, chứ người ta nấu nước lèo là của hủ tiếu xương á, ta bỏ vô thôi, còn phải là rắc của nó là hợp lệ luôn. Và cái hải sản nó chết lại nó mới thành, rồi có ăn với rau dút nó mới ngon, còn cái người kia nấu bỏ vô thôi nhưng mà nó đâu có chết nào được. Cho 72 kg. Rồi đấy. Khô rồi đó. Còn bột này cái gì đấy?
hủ tiếu cho nè. Ê Thịnh ơi, của Thịnh nè. Dạ. Rồi xong. Cái sợi hủ tiếu con thấy cũng khá là đặc biệt, không biết cái này là có phải là mình phải đặt gì không bạn, hay là Cái này hủ mình... tiếu là phải đặt, loại nào mắc tiền nhất. Dạ, loại này nó dai đúng không bạn? À, là trụng một lần nước nước trong rồi xong rồi một lần nước của nước lèo. Ở đây là mình xài tôm càng xanh hả bạn? Đắt nhất mắc nhất thì bạn mới nhập về bán ha. Wow. Cái này là tô 100.000 là đủ thứ, cũng không gọi là đồ biển nhiều. Vậy con gái Cái đồ ăn không mà bạn ơi. khô hay nước? Cái này của hai đứa đó. Tô 100 đó hả bạn? Mỗi tô 100. Cái này là 100 là dư đó. Tại vì có thấy cục xương là 50 rồi. Dạ. Nhưng mà phải để giờ là hơi dư cho nó nè. Cái miếng bạch tuộc nó dày cùi. Vậy lắm, còn sáng là chỉ một cặp mà thôi. Chưa tư hồi một tên cho bảy luôn. Dạ. Lúc mà con ăn đi để chắc lên đấy rồi con có quay thì con quay Dạ, cho chúc con. con ăn cái tô 100. Mong cho con chia sẻ nhiều rằng con Dạ. được. Cô đã chế nhớ. Năm mươi rồi bạn. Rồi nè Xuân ơi. Trăm đi. Tôm một giá yêu xương rồi lớp dưới là lòng xương, cái tôm là đây mở nè, mở đây mở cô ăn đi có hay nữa không phải thành mình nó chỉ trả với mình thôi ơi bà ơi Ăn rõ rồi. nhúc với cải rồi mà con nhà bác có trồng cây sưa đũa đó nào ăn thì ra hái ăn mày nói hay mày này ông đi luôn rồi ông đi ấy rồi ông đi thì đi rửa rồi phải xài tỏi ai không xài tỏi Dạ có ngồi trong ngoại. Nghiệp ngoại không? kế tiếp cho nó đi nhớ được đó rồi Cái đó là chả gì vậy bạn? cá thu và thăng lan nhưng mà mình mua chả cái gì chỉ một trứng cá thì về nhà mình ra thêm Dạ. cái kia thì phải còn phải lấy câu bự với lại con ăn hủ tiếu hay là miếng con có thích được không? Phèo thôi. Cái này là em chỉ ăn chả với mực mà thôi em không ăn món khác còn gái kia là bỏ đủ thứ luôn hay sao không? Dạ.
đè chải vô xương hết á. Mọi thứ chút đi bảy. Thôi thứ chút rồi ha. Dạ. Hải sản của Bảy nhiều lắm, Dạ. tại vì đó rặt rồi có hải sản không, nên cái hải sản nhiều lắm hết là Bảy gọi nó chạy đem qua, cái đồ nó mới hoài chứ Bảy không có để áp lạnh. Đã có tủ lạnh rồi đâu có xài, tại vì đó cái đợt giấy mấy ông đó an toàn thực phẩm bắt phải mua tủ lạnh. Ở trong tôi đâu bán đồ đông lạnh nên chứ bắt mua tủ lạnh. Hai vợ chồng đó. Mà đứa tôi còn đi đây ra. Mình bắt đầu bán là từ mấy giờ tới mấy giờ bạn? Đó, trễ lắm. Có khi 7 giờ rưỡi 8 giờ nó bán tới nó đúng là 10 giờ đêm. Nhưng Dạ. mà khoảng 8 giờ hoặc 8 rưỡi hết là bây giờ. Dạ. Rồi mấy giờ mình nhập với lại mình làm ba cái nguyên liệu này bạn ha? Không, đồ đưa vô là nước sôi là y nha lẩu vậy đó. Con chỉ để vậy là con thảy vô, có mấy cái rổ này con đổ vô, còn xương thì bỏ riêng. Chứ con không có nấu như người ta mà nói ấy. Tại vì đồ tươi sống giống như bắt lên là luộc như với biển vậy đó, bắt lên là Dạ. luộc liền. Ăn tươi sống vậy đó, rặt luôn, nó không có gì hết đó. Vậy là nồi nước lèo của Bảy là cứ để quanh 50 ngày. Coi như cái nồi nước lèo này là nấu suốt, coi như hết làm tiếp chứ không để cho chấm dứt. Tại vì cái nguyên liệu của nó không có thay đổi. Một buổi sáng là vô bao nhiêu ký đồ, nếu mà con nấu nữa nước đâu vô, Dạ. đâu có đồ tươi sống luôn. Này phải làm cho con. Con muốn lột vỏ hay để vỏ? Cho luộc luôn. Cho lọt cho nó gọn. Nhưng bộ Bảy là không mang bao tay được, lý do nó nóng quá rồi Bảy lọt cái gì khi nước vô á chịu không nổi. Thành ra Bảy không có xài nữa được. Không có sầu tẹt. Con mực được phải không? Con mực. Dạ, con đầy đủ. Mẹ bán gì vậy con? Để sắp lại. Mấy đứa uống gì? Uống trà. Có xài. Trà. Thôi uống cái trà đá đi. Lấy cho con 3 ly trà. Sao? Trà đá. À, dạ. Dạ, vậy lấy con xì tin đi. Dạ. 2 chai xì tin đi bà. 3 tẩy. Tô đó chắc 200 quá Bảy ơi. Thôi lấy con cho. Con cũng là khách của Bảy ăn ngoài nên bán cũng bị cho con. Có chế nồi của Bảy luôn. Rồi, ngon. Đầy cái tô luôn rồi Bảy ơi. Không còn chỗ để nhét luôn. Wow. Quá Tô đó trời. là xứng đáng 200 á. Để Bảy chế Lấy xong giúp bồ rồi cho bỏ con đồ. thì sao? Miếng bạch tuộc to quá. Chắc thử luôn mà bắt chắc nè. Ví dụ cái cho thêm gì tôi hết miếng cho nó vậy thôi chứ không sao. Mình cho nó không đủ đô nó quá nhiều đặng nó bỏ thêm vậy đó. Dạ. Giờ thôi chạy đi nó mà thích gì mình cứ ăn đi. Nhưng mà ngồi cả ngày vậy chắc mỏi lưng lắm hả Bảy? Lớn tuổi rồi. Tại vì té gãy xương nên Bảy cũng hơi khó khăn. Dạ. Rồi sao mình không kiếm cái ghế mà có tựa lưng á, ngồi cho nó đỡ rồi. Cái ghế này thì nó chắc hơn cái con ngồi sẽ ổn hơn. Dạ. Cái đó là Tỏi phi với tôm dầu, khô. dầu tỏi đúng không ạ? Tỏi phi tôm khô với Có tôm mỡ. khô nữa Là hả? mỗi ngày con phải làm mới, không có làm mà qua đêm cái gì ráo á. Chỉ xài liên tục cái nồi nước lèo nấu hết là nấu vậy đó. À. Còn đi ra cho em trai mình đi xin. Ở đây là có cả hủ tiếu khô lẫn hủ tiếu nước luôn đúng không vậy? Có cù. Dạ. Đó là tô của con ạ. Tô con này. Dạ. Mấy chị phụ ở đây với Bảy là sáng là cũng dậy sớm phụ luôn. Không sáng
cái cô mà nhỏ đó, cô bị trước cô chùi thùng, tại vì thùng này là vậy chứ sáng có bún nước lèo ra lượt đàng hoàng, lắng cộng đồ đâu đó đàng hoàng rồi bắt đầu con mới rót cho vô. Rồi cái khâu làm hải sản này là Bảy làm? Không, hải sản là đưa vô rồi đó, các em nó cùng nhau làm. Dạ. Nó dễ lắm, nó là cái tươi sống mua vớt từ bờ y dưới biển mua vớt lên vậy đó. Rồi cái là trụng qua nước sôi thôi. Không, con bỏ qua nước sôi trước, nhưng mà sạch sẽ rồi lắm bắt đầu bỏ cái bên đây. Khi bên đây là cũng là nước lèo của Bảy luôn, là sáng phải nhìn hai bên không có luộc trong nước lèo được, nó phải luộc ở ngoài, luộc ngoài xong rồi mới tới qua cái tô nước lèo. Dạ. Tô nước lèo ví dụ mình vớt ra xong rồi một hồi ví dụ mình có lộn cái gì nữa mình sẽ làm lại nữa. Dạ. Nó sẽ không tăng miếng hay là gì đâu. Đây là cái tô của Trinh nha, Bảy đang làm cho Trinh đó. Tô Trinh tại Trinh sáng có ăn sáng rồi cho nên là ăn tô 50, nhưng mà nhìn rất là nhiều luôn nha cả nhà. Miếng bạch tuộc rất là to, con tôm cũng rất là to nha. Bây giờ trời ơi. Đó, còn cái này là nghêu nha cả nhà. Ôi nhiều con quá trời luôn kìa, 4-5 con luôn. Đó, còn cái này là dầu tỏi. Giống như cái đồ biển này bữa nào mua rẻ phải cho nhiều chút. Dạ. Mua mắc phải cho ít. Ồ, con thấy hai cái tô, một tô dầu tỏi, còn cái kia là cái gì Bảy? Ớt chua cay. Ớt chua cay. Phèn với lại ớt luộc với thịt. Dạ. Coi như là cái nồi nước lèo cũng đã ngon rồi, nhưng mà mình thêm một chút xíu gia vị ở ngoài đây nữa cho nó đậm đà. Nó mới thành lẩu. À. Phải cho ra ngoài nó pha chế thì một cái nó mới ngon. Nhưng mà hồi xưa Bảy tìm ra cái công thức này á, nó mất nhiều thời gian không Bảy? Có thể là cầu mười mấy 20 năm nó mới thành phẩm. Là vì không kết cấu và đâu ai dạy, mình tự chế rồi nó sẽ cho cái món đồ nào nó ngon. Khi tới ngon rồi là mình dừng lại không vô nữa. Vậy là mất hơn 10 năm. Nói là nó kéo dài lắm, vì nấu rồi với mới đầu ăn thì nó cũng giống là lẩu, nhưng mà có một cái là nó không hấp dẫn, bây giờ nó còn là hấp dẫn. Dạ. Ok. Vậy mới thấy được cái sự hấp dẫn của cái tô nè. Đây là cái tô của Trinh nha cả nhà, 50k. Nhưng mà đây cũng không có so sánh với hai tô 100 và 50 nha. Cái này 50 này. 50 là tô cũng cái size nó nhỏ hơn thôi. Nữ nhi ăn ít cả nhà. Đây, nữ nhi ăn ít nhưng mà thật ra cũng chất lượng lắm nha. Trời ơi. Vì vậy là có hơi double lên cho mình rồi, chứ bình thường tô 100 sẽ ít hơn chút. Nhưng mà chủ yếu để cả nhà thấy cái độ ngon, cái topping này cả nhà. Có cả con lên, con này con gì? Con sò hả? Con nghêu. Con nghêu cho nó ngọt nước. Rồi những cái xèo gì? Xèo đâu có rẻ đâu cả nhà. Miếng to to không ha? Miếng bự không mà nhiều lắm. Cắn một miếng là tay quá trời. cắn một miếng là đã đời đó. Rồi đây là cái tô hủ tiếu hải sản của Trinh nha, giá 50k. Sẽ có một con tôm nè, tôm này là tôm càng xanh, và một miếng bạch tuộc to nha, có tóp mỡ nhiều nha, và Bảy cho thêm nghêu, với lại là một cục chả. Rồi Trinh mời cả nhà cùng ăn với Trinh nha. Đầu tiên là Trinh sẽ ăn cái phần nước lèo, rất là ngọt thanh luôn nha cả nhà. Ngọt thanh, có cái mùi ruốc, với lại là cái hành phi á, rất là thơm luôn nha. Nhưng mà điều đặc biệt ở đây là Trinh thấy là ăn rau á là rau nhút, không phải là ăn giá với lại hẹ như những cái chỗ hủ tiếu hải sản khác nha. Ở đây là ăn rau nhút đặc trưng của quán Bảy, với là cải thảo. Trinh sẽ cho vào một ít nha. Rau nhút của Bảy mềm, giòn. Cái chén nước mắm cũng cái này là chén nước tương ha. Ồ, chén nước tương, nước tương xả nha cả nhà, với lại ớt sa tế nha, nhưng mà nhìn rất là đậm đà và ngon luôn nha. Đây sẽ được một chén, ngon quá, xả tươi nha cả nhà. Phải nói là mất mười mấy năm để tìm ra được cái công thức thì xứng đáng là cái nước lèo rất là ngon thật sự luôn, ngọt thanh anh Thuận ha. 50 năm một. Ý là cô mất mười mấy năm để ra một cái công thức chuẩn á. Nãy cô có nói với em. Rồi, ăn cái sợi ưu tiên nha.
hủ tiếu là dù hồi nãy giờ Trinh để cũng hơi lâu rồi, cả nhà cũng ấy, nhưng mà cái hủ tiếu vẫn còn độ dai, còn dai nha, không có bị nở lắm. Rồi ăn kèm với rau nhút nè. Lần đầu ăn hủ tiếu với lại rau nhút luôn, rất là đặc trưng. Rau nhút giòn mềm, không bị nồng mùi. Thường rau nhút nó cũng hay có mùi, nhưng mà ở đây trụng xong nó không có mùi luôn. Với lại hồi nãy là Trinh thấy là cái chị trụng á, là chị trụng qua một cái phần nước trong để làm cho cái rau nó chín tái, xong rồi trụng qua cái nước lèo, cho nên khi mà ăn cái cọng rau nhút nó rất là đậm đà, kiểu giống như là nó ngấm qua cái nước lèo á cả nhà. Thôi bây giờ Trinh sẽ ăn tới phần hải sản. Đây, miếng bạch tuộc rất là to nha cả nhà. Giòn, dai, tươi, không bị mùi, ngon lắm luôn, cắn một cái là ngập răng luôn. Ngon quá. Công nhận là cái rau nhút này nè, kết hợp với lại cái hủ tiếu ăn thật sự nó hơi lạ nhưng mà nó ngon nha. Rồi bây giờ tới cái phần nghêu nha. Nghêu thì cũng không phải gọi là size to lắm, nhưng mà size nhỏ thôi, nhưng mà cho được nhiều con. Nghêu lấy nước ngọt chứ không phải là nghêu. Em biết nãy bà nói là cho nhiều. Dạ. Tươi. Nói chung là hải sản ở đây là tươi. Đúng rồi, tươi với lại không bị cát nữa. Nghêu thường nó cũng hay bị cát, nhưng mà cái con nghêu của chỗ bãi á nó tươi, tuy nó nhỏ. Cái là nguyên cái tôi bò đi dưới. Cái nghêu cái mùi nó dưới. Cái con nghêu nó tuy hơi nhỏ thật, nhưng mà được cái là nó tươi và không có bị cát. Thường nghêu là hay bị cát lắm cả nhà, nhưng mà ở đây là bãi làm rất là sạch, nó không bị cát luôn. Wow. Con tôm cũng to nha cả nhà, tôm càng xanh. Tôm càng xanh chủ yếu là cái gạch nó sẽ rất là tươi và ngon. Ăn nó ngon hay không là béo. Nãy là cái này là Trinh thấy là bãi đã lấy cái túi phân của con tôm ra và lột vỏ cho mình. Ăn tới đâu, khách đó, ăn tới đâu thì bãi mới lột vỏ tới đó. Đó, cho nên là sẽ giữ được cái độ tươi và ngọt của con tôm nha, nó không bị khô con tôm. Ngon quá. Tôm rất là ngọt thịt luôn nha. Rồi cái nước chấm này nó hay á, ngon á. Sả rất là ngon nha cả nhà. Sả tươi luôn, ngon quá. Sả đâu? Dạ, sả. Dạ đúng rồi. Nói tô nhỏ thôi chứ thật ra cái tô này là mình ăn cũng no á anh, tại cái phần hủ tiếu nó cũng nhiều quá. Để ăn một ít cải đi, nãy giờ chưa có bỏ cải vô nhiều nè, để ăn kèm với cải coi nó có khác gì không nha. Ngon nha cả nhà, cải ngọt. Nói chung là rau nhút kết hợp với lại hủ tiếu hải sản này là một cái sự kết hợp rất là đặc biệt, nhưng mà nó rất là ngon. Lần đầu tiên ăn cảm giác rất là ngon nha. Gần như là duy nhất luôn á. Đúng rồi. Cho nên khi mà em mới bước vô quán thôi em thấy ăn với rau nhút là em thấy hơi ấn tượng rồi đó. Ở xưa thường ăn lẩu thì mới có rau nhút thôi. Miếng chả hả? Cá nó ngon, nó giật cái mùi. Chưa ăn, bây giờ em sẽ ăn miếng chả cá nào mọi người thấy không? Cái miếng chả cá cũng khá là dày nha, phải sắc miếng to chứ không có nhỏ. Thơm. Cảm như là ăn cái thịt cá. Cá thắt lát à? Cái này là chả cá thắt lát nha cả nhà. Thơm hả? Tươi thơm.
Và nó có hành lá nữa nè, thấy không? Hành lá và tiêu rất nhiều nha. Dai. Cải thảo mình chấm cái nước này là quá ngon luôn. Thôi, cả nhà nhìn anh Phố Xá ăn là biết ngon cỡ nào á, anh ăn được hết tô luôn. Ngon đúng không anh? Nước lèo rất ngon. Ngon. Phải nói là nước lèo ở đây rất ngon nha cả nhà. Đồ ăn rất là nhiều, ăn đến giờ. Anh ăn hết tô rồi. Miếng nào ra miếng đó thì vui. Mà cái dầu tỏi ở đây thơm thiệt anh ha. Dầu tỏi nhiều, phải cho nhiều lắm luôn. Trong một cái tô vậy là phải cho cả một muỗng hơn, muỗng cà phê hơn á. Cái dầu tỏi với lại tép tỏi nè. Cái tô hủ tiếu giá 50 với lại cái tô hủ tiếu giá 100 á, thì nó chỉ khác nhau về size đó. Còn ở bên trong á, thì Trinh thấy là rõ ràng cái tô 100 thì nó sẽ nhiều topping hơn. Ví dụ tôm á, thì ở đây chắc là bạn có bán nới nới hơn cho cái anh Phố Xá, cho nên là được 2 con tôm với là 2 miếng bạch tuộc ha anh. 2 miếng bạch tuộc và một miếng chả rất to và có thêm lòng nha cả nhà đó, có thêm lòng heo. Còn tô 50 của Trinh á, thì nghêu nè, Trinh cũng có, bên anh Phố Xá cũng có, này nghêu có ha. Tôm thì cũng một con to nha, và một miếng bạch tuộc rất là to. Ngoài ra có miếng chả nhưng mà nó chỉ không có lòng heo thôi cả nhà. Nhưng mà mình muốn ăn order thêm cũng có giá cao hơn giá 100 luôn. Cả nhà thích ăn nhiều thì cứ lại order là 7 làm theo cái khả năng của mình. Nhưng mà tô thấp nhất là giá 50 nha đó. Còn tô cao nhất thì nó đặc biệt lắm, vô số cho nên không biết nói sao. Nhưng mà thường thường ăn giá 50 đến 100 là khách hay ăn. Cả nhà ơi, vậy là Trinh đã ăn xong cái tô hủ tiếu giá 50k ở chỗ cô Bảy Vững rồi nha cả nhà hen. Tiện đường thì cả nhà cứ ghé qua ăn thử trải nghiệm như Trinh nha. Thật sự mà nói luôn, cái nước lèo rất là ngon luôn nha. Mà đường đi thì cũng khá là dễ tìm cả nhà. Ví dụ như mình đi từ Sài Gòn về ha, thì mình sẽ đi tới ngay chỗ cái Nghĩa Trang Tân An đó. Cái mình đánh cái vòng mình quành ngược trở về hướng Sài Gòn, thì chạy khoảng tầm 200m là sẽ tới cái địa chỉ. Cái bảng cô để rất là dễ tìm luôn ha đó. Còn nếu mà ở trên, nói chung là có một hướng đi vậy thôi, nó thuận chiều, một chiều á cả nhà. Còn ở đây thì Trinh thấy hiện tại cái địa chỉ á, theo cái địa chỉ cũ thì là 859/1, xã Bình Thạnh, huyện Thủ Thừa đó, ấp Binh Cang nha cả nhà ha, ấp Binh Cang 1. Còn bây giờ là nó ở địa phận Tây Ninh rồi, cho nên là không biết có thay đổi gì không thì không biết nha cả nhà ha. Bây giờ Trinh sẽ tính tiền và kết thúc hành trình ăn hủ tiếu hải sản tại đây nha. Cảm ơn cả nhà đã theo dõi clip của Trinh nha. Bye bye.